đây sản phẩm Keto K cộng Chilab của bên công ty Funo nè. Đây sản phẩm sau khi anh em đã thông báo rút thì nay trở lại cái vườn của anh Vũ kiểm tra lại tình trạng lên màu trái, thì cái vườn này lên màu cũng khá là ok, rất là đẹp, nên mọi tất cả trái cũng lên màu hồng cánh sen hết rồi. Trải nghiệm đây sản phẩm Keto K cộng Chilab của bên công ty Funo nè. Lên màu rất là đẹp, không có lam, lên màu hồng, lên màu hồng cánh sen, tan nguyên lên màu xanh. Đây chú vườn, anh chủ vườn, anh Vũ, ấp 3 xã Phú. Đây vườn này trái lên màu hồng cánh sen. Đây quay cận như thấy cái màu lên màu hồng, không có màu rêu như những vườn khác. Hiện cái sản phẩm này hôm nay anh em đang thông báo trên các group Thanh Long. Anh em xem, lên màu hồng không? Toàn vườn hết.